The worries will not stay. The pain will soon fade away. We hold hands and we pray. Hey. The challenges will come. Together walking as one. With hope we overcome. Hey. Together we win. Together we're strong. Keeping strong heart and mind. As one we will walk and shine. Together we win. Together we're strong. Let your heart shine every day. And happiness will soon come your way. Bác sĩ bảo đảm không cắt bỏ hậu môn, không phải đeo cái túi ni lông nữa. Mừng lắm. Bây giờ thì sức khỏe của cô tốt lắm, nhàn nhã lắm. Cô cảm thấy như chết đi sống lại. Giờ rất là yêu đời, lạc quan lắm luôn. Cho tới bây giờ cô nghĩ là cô không có bệnh nữa. Khỏe luôn á, đi chơi du lịch hoài suốt luôn á. A smile will come one day, with fear and dread now away. A future here to stay. Hey. I feel I'm reborn. My heart will no longer moan. This time is the new dawn. Hey. Over the past 15 years, seeing patients' optimism, belief, and hope to overcome cancer is the motivation for us to work harder every day. Hy Vọng Cancer Care Center, 15 years, together to win.